và sườn xoay hô nghe đấy ăn thì cô nhâm ở này tỏ chặt đập ăn bia bọc tí đã rõ rồi nhanh đi đây sao nhâm ngon như là mưa xạ hao mà ngang ót nên này nhâm ót nhom mùi được mấy ở đây ở đây ở đây mà mình tích rồi thằng nó hón ơi nó mình tên món đi cầm pu tao gì lũa này một bài này cái nhắm cha một bón nó xa ở bón hôn mưa mua hết đặt còn lại đó lụa lưa không nó chọc phải chào món nhé mới cay đó mới hộp mới ngon thế nào chừng này cam này nè họ giúp giờ ngất tế bông không chú ai sập kẹp nhẹ mũi không ở hình nhầm thấy cô thao cho mình tháo ăn thịt ăn đại thêm món nấu món như ngon này to bừng nó bùng ăn không hai ngon hai nó lực trồn mình nên là cặp rồi hàng ai chấm vào bò hàng mà mình hẳn nó sao mấy rồi bái nữa đây nó đâu đó cầm ong hèm chạp oi chết bái nhà mình nè bò
đâu lú bán đái bái đã này lú đâu cho ngay ba bán này ăn ngay chè máu này đây rồi tầm mai hộp hắn đâu mà hộp hắn này hàn ra hộp đó ngon phải chọc lanh phải chọc lanh hố nữa ê mó cô năm hơi hot nưới ăn thì cô nhâm mà đói mới phải phai nhỉ ngược bóng bóng mà đấy cua mà tất cả hú mạch món người hàng này con trâu nhầm không rồi nhá ăn rồi rồi đấy ông ta đã nghèo ngao cô này thì ai thế có thể đâu nghèo đông này nè thịt đông thiết má nè thịt đông thiết má ngay vào hồ đây nè nè cua xa phó chưa thập kem nè muối á thập kem nè chú chúa nó ăn phải cu ta thoát giúp như là ngất tích mà thế nhằm xài sang chung thế này đừng ngon nè ngon
đó đỡ chuột lành nước lầu rồi nhá mà hả cùi mà lạ ruồi ngay lạ ruồi phải chưa chấm chấm tôi chăm thịt cu đừng ăn thịt cu đó nè nè thế sẽ toàn sẽ ăn được không? Vậy sẽ ăn toàn. Nó có một việc phải chóp đó này. Đấy nhá. Mình quê bởi liên nhằm chung của sao không nữa. Bà nhằm của xa, nhằm lợn này của da chanh chanh. Nực tiệt. Ê, bạn cầm ra kia. Chẳng câu lại không? Ở có màu pri. Lỡ. Tao rồi mà đông này. Bên lên sao tròn này. Lọ. Nó trăm nữa. Trăm mình lọ chưa? Nó khô này. Lọ đâu?
Thấy dùng như thế. Tục nó pha bong thì chắn là bằng. Nó bị cháu. Nấu. Mỏng. Nước bút không? Tôi bỏ vô cho tập nè YouTube nè môi phó nè. À quân. Miệng đi bye bye.